Chúng con nguyện danh Cha cả sáng, đấng Cha trị liệu, ý Cha hãy dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ con nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng con, mà có phúc lạ hơn mọi người, và Giêsu con lòng và cùng phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội và trong giờ lâm tử. Amen. Và Đức Chúa con và Đức Chúa Thánh Thần, như đã có trước vô cùng và bây giờ và có và đời đời chẳng cùng. Amen.